Nhà cầm quân người Hàn Quốc bắt tay, chào hỏi các phóng viên Việt Nam. Nụ cười trên môi thầy Park tiếp tục được duy trì khi ông trả lời các câu hỏi của phóng viên. Chiến lược gia 60 tuổi ngợi khen các học trò, khẳng định tất cả đã nỗ lực bằng tất cả sức mạnh và tinh thần trước Iraq. Một chút khoảng lặng đến khi huấn luyện viên Park Hang-seo nhắc về bàn thua thứ 3. Vào thời điểm đó, các cầu thủ của chúng tôi đã kiệt sức và không còn giữ được sự tập trung tốt nhất. Vấn đề trọng tài không nên được nhắc ở đây. Góc nhìn BHL Việt Nam và Iraq là khác nhau, tôi có thể không hài lòng và BHL Iraq cũng thế. Phải xem lại tình huống thêm lần nữa mới xác định được, nhưng có lẽ nên nhìn vào vị trí của thủ môn khi đá phạt thay vì tranh cãi về trọng tài. Chúng tôi sẽ cố gắng làm việc để khắc phục điều này. Huấn luyện viên Park Hang-seo muốn lái chủ đề tránh khỏi trọng tài. Ông không muốn tạo ra một cuộc tranh luận về vấn đề này trong phòng họp báo bởi kỳ thực vị vua áo đen đã làm khá tốt công việc của mình. Nhìn tổng thể, nhà cầm quân người Hàn Quốc rõ ràng đánh giá bàn thua không nằm ở một cá nhân nhất định mà đến vào lúc toàn đội xuống sức sau gần 90 phút căng mình trước một Iraq dẻo dai hơn rất nhiều. Đó là lời thừa nhận rất thẳng thắn về điểm yếu, không phải một màn đổ tội chỉ hướng vào Lâm Tây. Hãy nhớ lại khi U23 Việt Nam thua Hàn Quốc ở bán kết ASEAN 2018. Trong trận đấu ấy, có những cá nhân thực sự đã chơi dưới sức. Nhưng thầy Park khẳng khái nhận tất cả trách nhiệm về mình. Về việc chọn đội hình xuất phát, tôi là huấn luyện viên trưởng và luôn căn cứ trên phong độ, thể trạng của các cầu thủ. Và tôi chịu trách nhiệm hoàn toàn về các quyết định này. Kết quả trận đấu là trách nhiệm của tôi. Sau chung kết lượt đi AFF Cup 2018, trận đấu mà Hà Đức Chinh bỏ lỡ một số cơ hội ăn bàn rõ rệt, huấn luyện viên Park Hang-seo động viên cậu học trò. Thật tiếc khi Hà Đức Chinh không tận dụng rất nhiều tốt cơ hội để ghi bàn. Nhưng đó là bóng đá, buộc chúng ta phải chấp nhận. Sau trận đấu căng sức này, ban huấn luyện vẫn chưa nói gì với các cầu thủ. Trước mắt, tất cả cần phải nghỉ ngơi để hồi phục sức khỏe. Ngay bây giờ, tôi chưa tính sẽ cho ai chơi trận chung kết lượt về. Đức Chinh vẫn có thể có mặt trong đội hình xuất phát là chuyện bình thường. Từng là cầu thủ, từng có những tháng ngày vinh quang rồi bị lãng quên, chỉ trích. Hơn ai hết huấn luyện viên Park Hang-seo hiểu những điều có thể xảy ra và rất thương học trò. Thủ môn Đặng Văn Lâm chắc chắn cũng biết niềm tin mà thầy Park vào mình lớn đến thế nào. Khi phải chia tay Lâm Tây trước thềm ASEAN, chiến lược gia 60 tuổi từng trò chuyện riêng và thổ lộ với người học trò. Tôi thừa nhận năng lực của cậu. Nhưng vì chiến thuật, mong cậu thông cảm. Tuyến giữa của U23 Việt Nam mỏng quá, tôi cần thêm lựa chọn ở khu vực này. Chắc chắn cuối năm nay, khi đội tuyển Việt Nam chuẩn bị AFF Cup 2018 và không còn rào cản nào về độ tuổi, cậu sẽ lại được trao cơ hội. Như thầy Park nói, Điện thoại Việt Nam sẽ làm việc để hoàn thiện, khắc phục những hạn chế. Đó là cách tốt nhất để đứng lên sau thất bại, thay vì đổ lỗi cho nhau và bị ám ảnh bởi nó. Điện thoại Việt Nam vẫn còn hai cửa ải lớn ở vòng bảng là Iran và Yemen. Điều mà huấn luyện viên Park Hang-seo muốn nhất lúc này là toàn đội giữ vững tinh thần để hướng tới các trận đấu tiếp theo. Cánh cửa vòng mùng 1 tháng 8 vẫn đang chờ đón những chiến binh sao vàng.